Rốt cuộc mạnh cỡ nào đây? Không có đồng đội, một mình hạ gục cá sấu phun máu. Vậy được heo rừng lại thả đi luôn. May mắn cuối cùng trúng xổ số chim trời. Người phụ nữ này tên Tiểu Mỹ, ngày thường quản lý tiệm bánh ngọt, cũng là phân cuồng sinh tồn hoang dã, rành đủ mánh lớn ngoài trời. Ở nhà thì là mẹ đơn thân, tự thú hồi nhỏ từng là gái hư. Một năm bị đuổi 7 trường liền, khó khăn lắm mới vào đại học. Ai về dính bầu bất ngờ, người đông quá chẳng rõ bố đứa nào, cũng ngại đi xét nghiệm e đâm, nhưng vẫn cực kỳ thương con. Tham gia show lần này đơn giản vì thiếu tiền mua sữa. Đồng đội cô là anh Giang Đạt, tốt nghiệp học viện cảnh sát Mỹ, thông thạo súng ống các loại, còn từng tham chiến Iraq Afghanistan. Đúng chuẩn người đàn ông chiến trường. Ở nhà còn có 7 đứa con, gia đình phải gọi là đông vui. Mà lý do anh đi thi chính là nuôi đàn không quá tốn. Thế là tham gia kiếm thêm tiền. Chẳng mấy chốc hai người gặp ở bãi biển. Thấy Giang Đạn tôi khỏe quá, Tiểu Mỹ lập tức an toàn, nóng ruột muốn trò chuyện sâu. So với thí sinh chuẩn bị đủ đồ thì hai người mang theo đến tội nghiệp. Giang Đạn chỉ có cái rìu nhỏ, Tiểu Mỹ thì cầm bộ khoan lửa. Rồi yêu xong chảo cũng không. May mà bản đồ hiển thị tài nguyên quanh đây khá nhiều, chỉ cần tìm chỗ dựng lều trại, sống 21 ngày không thành vấn đề. Hai người bàn bạc rồi xuất phát. Trên đường đi, Giang Đạn bật mí nghề cảnh sát, nói đã 26 năm trong ngành, nên Tiểu Mỹ cứ yên tâm. Tiểu Mỹ thì bảo trước hết tìm nơi trú đã, rồi họ tìm thấy chỗ đất đẹp, vừa rộng rãi lại có cây to làm cột, quyết định dựng lều ở đây. Trong lúc làm việc, Giang Đạn cứ tán nhảm với Tiểu Mỹ, thậm chí khoe cái thánh giá gỗ, nói đó là bảo vật gia truyền. Nhưng Tiểu Mỹ chỉ nghĩ đến dựng trại, không thèm để ý tới anh. Lúc này trời vẫn tối đen, không nhóm lửa kịp. Đêm nay xác định khó sống. Giang Đơn chịu thua không biết khoan lửa, chỉ còn sau mà đến chuyên gia rừng giả cây. Nhưng rừng mưa ẩm ướt khủng khiếp, cọ ra tí lửa lại phục tắt. Thử vài lần rồi bỏ cuộc. Đêm nay đành chịu mũi hành. Không chỉ mũi đâu, nhện trên cây cũng hóng hớt. May quá tụi nó hiền, không dám đánh nút. Chú tỉnh dậy thấy nhện trên mặt, xong luôn ám ảnh cả đời. Sáng hôm sau, họ lại thử nhóm lửa, chỉ thấy khói, chẳng thấy lửa. Giờ chỉ còn hai lựa chọn. Một là liều uống nước suối, nhưng dễ dính 6 quận nguy hiểm, nhiễm bệnh thì coi như thua. Hai là chờ sâu ma nhóm lửa, nhưng hai người khác khô cả họng. Sau màn đấu tranh dữ dội, đành liều ra suối uống. Giang Đơn là mực dài ngủm, thấy chẳng sao cả, sâu ma cũng muốn theo, xong còn tắm tung tăng. Giải lao xong, cả hai quay về nhóm lửa. Kết quả vẫn thất bại. Đêm đến mặt mũi như mất hồn. Bụi thì cắn, nhưng 1 triệu đô kêu gọi họ gắn. Sau mà tính với nhau sưởi ấm. Giang Đơn lắc đầu, vợ tao thì sao? Thề không phản bội. Sau ma tụt mút hẳn, lập tức tra hỏi, sao không chịu ôm tao ngủ? Giang Đơn trả lời cực gắt, quá gần mà không phải vợ. Nghe sai trái quá. Người đẹp cầu xin ôm, vẫn bị từ chối phụ. Rõ ràng Giang Lân yêu vợ thật. Cãi nhau nảy lửa, sau múa tức phát khóc. Bao năm nay chưa ai dám chơi mình vậy. Giang Đơn vẫn chưa hiểu chuyện, cứ kể chuyện tình yêu với vợ, không để ý. Sau ma đã khóc sướt mướt, một mình nằm co ro, muốn bỏ cuộc luôn rồi. Vì con gái cô vẫn phải gánh gường. May mà trời không phụ lòng người, nửa tiếng đào bới rửa lấy sáng. Tiểu Mỹ cuối cùng cũng nhóm được lửa. Thép Đạn nhìn thấy cảnh này, trong lòng ân hận khôn nguôi, vội vàng chạy tới xin lỗi Tiểu Mỹ, rồi hạ quyết tâm chuộc lỗi. Ngồi lì chặt củi không ngừng tay. Anh biết ngọn lửa này quý giá lắm, nếu lỡ tắt đi có thể chẳng bao giờ nhóm lại. Nhưng tuổi đã ngủ tuần rồi. 5 phút chặt củi đã thở hồng hộc. Tiểu Mỹ thấy anh có gì lạ lạ,
liền gọi nhân viên y tế kiểm tra. Không kiểm thì thôi, kiểm tra xong ai cũng sốc. Thép đạn bị tụt đường huyết nặng. Trút sức vừa nãy suýt khiến tim anh ngừng đập. Nghe tin dữ này, anh biết hành trình sinh tồn đã hết. May mắn là chưa mất mạng. Anh thành tâm xin lỗi Tiểu Mỹ. Được tha thứ rồi rút khỏi thử thách. Tội nghiệp Tiểu Mỹ tội tình chi. Chưa được dỗ dẫm đàn ông, đã phải sống cảnh cô đơn lẻ bóng. Tuy rất sợ màn đêm lạnh lẽo, nhưng càng sợ con thiếu tương lai, không còn sức học hành. Đó chắc hẳn là tình mẫu tử. Đêm không có thép đạn đuổi muội. Cả người cô bị cắn không sót chỗ. Nhìn bụng thôi đủ biết tối qua bị hành cỡ nào. Để né muội, sáng sớm Tiểu Mỹ dậy cả tạo trại. Ai về bụng réo hầm lên trước, đành ra bờ biển tìm đồ ăn. Cô thấy một trái dừa dính đầy bùn, chẳng quan tâm tốt xấu, bổ ra xem cho chắc. Ai về mùi bên trong, suýt khiến cô sạch cơm năm ngoái. Thôi phải tìm dừa tươi mới được. May mắn gần nó có cây dừa, thấy một quả rụng ngay dưới gốc. Vỏ cam chứng tỏ mới rụng vài ngày. Tiểu Mỹ dội mở ra nếm thử. Ai về sơ suất, nước vừa đổ hết lên đùi. May mà cô kẹp chặt chân, giữ được chút nước quý giá. Đêm xuống, đang ngủ say thì Tiểu Mỹ nghe tiếng động lạ ngoài trại. Hình như lũ heo rừng đang dạo. Lúc này trong lòng Tiểu Mỹ lơi lên chút hy vọng. Ngày sau anh tìm đến nơi lợn rừng hay qua, dùng cây và dây thừng bẫy phù chờ, rồi đặt ít mồi ngon ở giữa. Hy vọng tối nay tóm được chú heo. Một chú heo rừng ngốc nghếch, nhưng kiểm tra bẫy lại thất vọng to. Thức ăn biến mất sạch sẽ, nhưng chẳng thấy một sợi lông heo. Xem ra lại phải ăn vỏ cây. Đã bước sang ngày 18 thử thách. Sau nhiều ngày trắng tay liên tục, cuối cùng Tiểu Mỹ cũng gặp vận may. Một con cá sấu đang lười biếng phơi nắng. Dù run rẩy sợ hãi trong lòng, anh vẫn cầm rìu lao thẳng tới. Ôi chuyện này không dễ tí nào. Lần đầu tiên ra tay sát sinh, Tiểu Mỹ chẳng có tí kinh nghiệm, vừa chém vừa run miệng xin lỗi. Chỉ còn 3 ngày nữa là kết thúc. Ăn và xẻn là vừa đủ. Con cá sấu này dư sức sống. Anh học được rất nhiều điều quý giá, nhưng vết chóc là điều đau lòng. Cả con cá sấu nếu để lâu sẽ hỏng. Anh bèn dựng nghe vàng nướng, định biến thịt thừa thành khô cá sấu để dành dự trữ. Đúng là phụ nữ giỏi xoay sở. Nếu là cậu bạn gian đơn thì ăn hết rồi. Thịt cá sấu nướng mềm ngọt bất ngờ, ăn vào cứ ngỡ thịt gà. Thêm tí muối với hạt tiêu thì ngon. Hẳn là hoàn hảo luôn. Đêm xuống, Tiểu Mỹ vẫn bị muỗi hành hạ. Người ngợm chẳng còn chỗ nào nguyên. Trong tuyệt vọng, anh nhớ ra mèo dùng nước tiểu xua muỗi. Thế là vợ thẳng lên người, rồi lại quét thêm lớp cho bếp. Cuối cùng muỗi mới chịu bỏ đi. Thử thách bước sang ngày thứ 19. Đang nghỉ ngơi trong trại, anh nghe tiếng động lạ từ bẫy thú. Chạy tới kiểm tra ngay. Một chú lợn rừng nhỏ mắc bẫy rồi. Anh cầm rìu từ từ tiến lại gần. Ai cũng tưởng anh sẽ giết lợn rừng, nhưng bất ngờ anh làm điều khác. Anh cắt dây trói chú lợn nhỏ, thả nó về rừng. Anh nói chỉ còn 2 ngày nữa là xong rồi. Bây giờ đâu còn thiếu thức ăn, giết chóc không cần thiết chút nào. Anh nghĩ sau này có khi con anh sẽ xem video này để mới làm gương tốt cho con cháu. Không thể phủ nhận quan điểm này quá chuột. Nếu chỉ vì vui trong chốc lát mà liên tục dơ dét tài nguyên thiên nhiên hoang dã thì khác gì kẻ cướp. Chỉ thiếu cái mặt nạ thôi. Cuối cùng cũng tới ngày 21. Nghĩ tới tiền thưởng triệu đô, cậu ta phấn khích cực độ, chịu đủ mũi đốt nơi rừng rồi. Soát lại đồ đạc lần cuối, mở bản đồ xem đường về, bắt đầu chuyến đi cuối cùng. Cành khô nhọn chọc khắp đường, suýt nữa rách bàn chân. May mà sống sót bao ngày. Da dày như thịt khô. Đi thêm lại gặp chăn lớn. May thay chăn vừa ăn no, chẳng thèm đói hoài gì. Cậu đi qua an toàn, chạy qua bao gian nan. Cậu cuối cùng tới xe cứu trợ. Trở về, cậu mừng gì không bỏ cuộc, nhưng tiếc cho anh bạn lúc sớm. Rồi, câu chuyện hôm nay kết thúc. Nhớ theo dõi, hẹn gặp lại sau.